Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình và mình là Bé Con đây. Vậy là chúng ta đã được trải nghiệm 4.2 trong một khoảng thời gian rồi và mình nghĩ là thời điểm hiện tại thì anh em đều đã sở hữu nhân vật Furina rồi. Không biết anh em build cái nhân vật Furina này đến đâu rồi chứ còn mình thì mình vẫn build đuối lắm, farm đồ không ra anh em ạ. Nhưng mà thôi, quay trở lại với câu chuyện chính của video ngày hôm nay. Thì trong video này thì như cái tiêu đề của video đó chính là cái việc chỉ số của nhân vật Furina. Thì trong cái video thì mình sẽ cung cấp cho anh em về một số những cái chỉ số cần thiết cho nhân vật Furina cũng như là một cái ngưỡng cơ bản này anh em có thể là tuân theo cái chỉ số đấy, sau đó là anh em điều chỉnh với những cái đội hình cũng như là với những cách chơi phù hợp để cho anh em, sau đó là nó sẽ ra được một cái chỉ số đẹp nhất dành cho anh em nhé. Và như thường lệ thì nếu như anh em thấy video này hay thì hãy để lại cho mình một like, và nếu như anh em chưa đăng ký kênh của mình thì hãy ấn một cái nút đăng ký nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Thế còn bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ngay đến cái nội dung chính của video thôi. Ok, vào cái chỉ số đầu tiên của nhân vật Furina thì là một cái chỉ số theo như mình thấy là tương đối là dễ, đó chính là tỷ lệ bạo kích. Bởi vì Furina thì là một nhân vật có khả năng đột phá gia tăng tỷ lệ bạo kích, cũng như là một số những cây kiếm mà anh em cầm, đặc biệt là với những người anh em F2P ấy, thì các bạn hay lựa chọn những cái như là ống đồng hay là cái răng nanh chỉ xét ấy, thì đây đều là những cây kiếm có gia tăng thêm đó là chỉ số tỷ lệ. Thế cho nên là cái việc build chỉ số tỷ lệ cho cô nàng này tương đối là dễ, không có gì khó khăn cả. Thậm chí là có những bạn cầm những cây kiếm có tỷ lệ rất cao, ví dụ như bàn nham đến tận 44% chẳng hạn, hoặc là Hara nó 33% thì cũng là một cái lượng tỷ lệ cực kỳ là cao. Cho nên là về tỷ lệ bạo kích của nhân vật Furina thì mình sẽ nói ngắn gọn thôi. Đó là các bạn sẽ build cố gắng đâu đó dao động trong khoảng tầm từ 70 cho tới 80% tỷ lệ. Cái 70 cho đến 80% tỷ lệ đó là các bạn đã cộng cái tỷ lệ đến từ những cái dòng thêm, ví dụ như vũ khí của các bạn rồi. Ví dụ như này nhé, ví dụ như bạn đang cầm đó là răng nanh chỉ xét, cây kiếm đấy nó cho các bạn 12% tỷ lệ ở tinh luyện 5, thì cái tỷ lệ các bạn build cho thánh thi vật của nhân vật Furina nó sẽ dao động trong khoảng tầm từ 60 cho tới 70% tỷ lệ. Thì khi mà cộng đến 12% ấy thì cái lượng tỷ lệ đấy nó sẽ là khoảng tầm 70 đến 80%. Thì đấy chính là cái phần mà mình muốn nói về cái phần tỷ lệ của nhân vật này. Do là chúng ta sẽ cộng vào cái tỷ lệ tổng của nhân vật Furina sẽ dao động trong khoảng tầm từ 70 đến 80%. Còn có một cái trường hợp nữa đó là các bạn build cao hơn 80%, tức là các bạn sẽ hướng tới cái việc mà build khoảng tầm 90 hoặc là 100% ấy. Thì với cái tỷ lệ như thế này thì theo như mình thấy ấy, là các bạn nên sở hữu cho mình những cây kiếm có gia tăng rất nhiều tỷ lệ hoặc là rất nhiều sát thương bạo kích. Ví dụ các bạn có thể cầm những cây kiếm có cái tỷ lệ bạo kích lên đến khoảng tầm 33 như Haran, hoặc là 44 như là bàn nham, hoặc là các bạn cầm những cây kiếm có thể gia tăng sát thương bạo rất cao, ví dụ như là các bạn có thể cầm chấn, hoặc là các bạn có thể cầm ánh lá. Thì đây là những cây kiếm mà gia tăng sát thương bạo rất cao, thì lúc đấy thì nó sẽ dao động vào khoảng tầm 80 cho tới là 100, hoặc thậm chí là có thể kiểu 90 100 gì đấy. Thì lúc đấy các bạn có thể là hướng tới cái chỉ số đấy. Thế còn nếu như các bạn cầm những cây kiếm mà nó có cái chỉ số tỷ lệ mà nó thấp hơn một chút, thì lúc này thì các bạn có thể hướng tới cái tỷ lệ dao động vào khoảng tầm từ 70 cho đến 80% như mình có nói lúc đầu video ấy, thì như vậy là ok rồi. Thì đấy chính là cái chỉ số tỷ lệ của nhân vật Furina. Bây giờ chúng ta sẽ sang đến cái phần tiếp theo, đó là về chỉ số HP chứ không phải là chỉ số sát thương bạo kích. Nhân vật Furina là một nhân vật chúng ta sẽ quan tâm chỉ số tiếp theo, đó là HP. Tại vì đơn giản là nhân vật này, thứ nhất là nó sẽ scale chiêu kỹ năng theo chỉ số HP là 1, và thứ hai đó là việc mà các bạn có một cái thiên phú level 60, nó gia tăng cái sát thương của chiêu kỹ năng nguyên tố dựa trên đó là HP. Và nếu như anh em nào đã sở hữu nhân vật Furina thì cái thiên phú level 60 của nhân vật này nó sẽ gia tăng tối đa đó là 28% sát thương kỹ năng nguyên tố E. Và để đạt được con số này thì các bạn sẽ cần cái lượng HP của nhân vật Furina này đó là vào 40.000 HP. Vậy nên là mục tiêu của chúng ta khi mà build nhân vật Furina này là các bạn sẽ đạt đến ngưỡng đó là 40k HP. Và thực ra thì nói là 40k thôi, nhưng bản chất là các bạn không cần thiết phải lên 40, tức là nó không bắt buộc lắm. Nếu như các bạn lên được thì tốt, còn nếu như không lên được thì cũng không sao. Cho nên là cái ngưỡng HP mà các bạn build cho nhân vật Furina nó sẽ dao động vào khoảng tầm từ 36 cho tới khoảng tầm 40k. Cái này thì nó còn tùy thuộc vào việc là đội hình của các bạn khi mà đi cùng với Furina ấy, các bạn có đi 2 thủy hay không, hoặc thậm chí đây là một trường hợp đặc biệt, đó là nếu như các bạn có C2 thì cái lượng HP của nhân vật Furina các bạn build nó sẽ khác. Các bạn cứ làm sao để tổng cái lượng HP của nhân vật Furina ấy nó sẽ dao động vào khoảng tầm 40k là được. Nếu như các bạn mà đi cộng vào 2 thủy thì các bạn có thể để cái HP đâu đó vào khoảng tầm 36 hoặc là 35.000. Thế còn nếu như trong trường hợp mà các bạn đi với cái đội hình mà các bạn có C2 của Furina thì lúc này HP các bạn có thể để thấp hơn, bởi vì khi mà các bạn được cộng từ C2 ấy thì HP nó sẽ lên tầm 40.000 đổ lên rồi, thì nó rất là cao. Cho nên là đây là cái ngưỡng mà nó sẽ phụ thuộc vào việc là các bạn sở hữu cung mệnh nào hay là các bạn đi với đội hình nào. Thì cái ngưỡng HP thì theo như mình thấy là các bạn cứ nên build ở khoảng tầm 35 cho tới 40.000, thì cái này thì tùy vào các bạn để các bạn có thể lựa chọn. Đấy là chỉ số thứ hai của nhân vật Furina, đó là về chỉ số HP. Bây giờ chúng ta sẽ sang đến cái chỉ số tiếp theo của nhân vật Furina, đó chính là cái chỉ số hiệu quả nạp.
Hiệu quả nạp là cái chỉ số thứ ba mà chúng ta cần quan tâm đến nhân vật này, tại vì đơn giản là Furina có khả năng boost sát thương rất mạnh đến từ chiêu kỹ năng nộ của cô nàng này, và với cái việc mà chúng ta sử dụng đó là chiêu kỹ năng nộ rất nhiều, cho nên là cái hiệu quả nạp là cái chỉ số cần thiết. Sau khi chúng ta build vào các chỉ số như là tỷ lệ HP rồi thì hiệu quả nạp sẽ là chỉ số tiếp theo mà chúng ta sẽ hướng tới. Với hiệu quả nạp của Furina thì cái này thì nó sẽ còn tùy thuộc vào cái việc mà các bạn đi nhân vật Furina này với cái đội hình đó là 2 thủy hay là 1 thủy, hay là các bạn có sử dụng những vũ khí khác như là Tây Phong hay không. Thì với cái bản này mình sẽ chia cái hiệu quả nào như Furina ra thành 2 mốc để anh em có thể là cân nhắc đến cái việc điều chỉnh. Thì đầu tiên là với việc là Furina các bạn đi với cái đội hình liên quan đến 2 thủy, tức là các bạn có thêm một nhân vật thủy nữa, thì cái này thì nó sẽ hỗ trợ một phần nào đấy cho khả năng sạc cho con nàng này. Thì nếu như các bạn đi với cái đội hình đó là 2 thủy thì cái hiệu quả nào các bạn nên build cho nhân vật Furina nó sẽ dao động vào khoảng tầm 160 cho tới khoảng tầm 180. Đấy chính là cái chỉ số hiệu quả nạp nếu mà đi với 2 thủy. Thế còn nếu như trong trường hợp mà các bạn chỉ sử dụng Furina đi một mình thôi để các bạn có thể là tự cấp thủy cho bản thân, thì lúc này hiệu quả nạp của Furina thì mình thấy là anh em nên nâng lên tương đối là cao. Thì mình thấy là các bạn nên nâng vào khoảng tầm đó là 200 cho tới khoảng tầm 220. Cái này thì các bạn có thể điều chỉnh nhé. Nó còn tùy thuộc vào đội hình các bạn có sở hữu Tây Phong hay là C4 hay không ấy. Thì cái này các bạn có thể điều chỉnh tùy vào cái đội hình của anh em. Thế nhưng mà mình nghĩ là khoảng tầm 200 đến 220 thì sẽ là một sự lựa chọn tương đối là hợp lý nếu như trong trường hợp mà các bạn sử dụng Furina đi một mình. Đấy là chỉ số tiếp theo chúng ta quan tâm, đó là về phần hiệu quả nạp của nhân vật Furina. Và cuối cùng chúng ta sẽ đến cái chỉ số đó là sát thương bạo kích của cô nàng này. Về cái chỉ số sát thương bạo của nhân vật Furina thì theo như mình thấy thì các bạn có thể chia ra làm 2 trường hợp. Trường hợp đầu tiên đó là các bạn sử dụng những cái cây mà có cái lượng CV là 88, tức là các bạn cầm những cây kiếm có khả năng tăng crit damage lên 88%, ví dụ như ánh lá, hay là các bạn cầm chấn, hoặc là các bạn cầm cái vũ khí như là bàn nham là cái tăng 44% tỷ lệ, tức là nó là 88 CV ấy. Thì trường hợp đầu tiên đó là nếu như các bạn cầm những cây vũ khí như này thì cái lượng sát thương bạo các bạn nên build cho nhân vật Furina nó sẽ dao động vào khoảng tầm 200 cho tới khoảng tầm 220. Còn nếu như các bạn cao hơn thì càng tốt, bởi vì những cái thanh kiếm này nó cho các bạn rất là nhiều crit rate hoặc là crit dam rồi, thì cái việc build chỉ số cho Furina thì nó rất dễ dàng hơn cho các bạn rất là nhiều. Đặc biệt là đây là một nhân vật có khả năng đột phá tăng tỷ lệ nữa, thì với cái việc là được boost cái CV rất lớn đến từ cái vũ khí rồi thì build chỉ số các bạn tương đối là dễ, khá là nhàn. Trường hợp còn lại đó là nếu như các bạn sử dụng những cái vũ khí khác gia tăng cái chỉ số nó ít hơn, ví dụ như các bạn sử dụng răng nanh hay là sử dụng ống đồng hay là sử dụng những cái cây như nanh sói ấy, thì cái lượng chỉ số nó bị thấp hơn tương đối so với lại những vũ khí mà mình kể trên. Thì khi mà các bạn sử dụng những cái vũ khí này thì cái lượng sát thương bạo các bạn build cho nhân vật Furina ấy, nó sẽ dao động trong khoảng tầm từ 170 cho tới khoảng tầm 200. Thì cái này thì nó sẽ còn tùy thuộc vào cái việc là các bạn cường hóa như thế nào nữa, cũng như là việc các bạn build các cái chỉ số khác nó ra đến đâu. Thì cái này thì nó sẽ tùy, các bạn có thể cân nhắc cái sát thương bạo trong cái ngưỡng như mình vừa kể ở trên. Đấy chính là về cái phần chỉ số sát thương bạo của nhân vật Furina. Ok, và trên đây đó là toàn bộ những cái chỉ số mà anh em nên build cho nhân vật Furina. Tất nhiên là cái việc chỉ số của mỗi người nó sẽ khác nhau tùy thuộc vào đội hình cũng như là tùy thuộc vào cách chơi của mỗi người. Thì cái chỉ số này nó chỉ mang tính chất là để anh em tham khảo thôi. Sau đó là anh em sẽ theo những con số này và anh em sẽ điều chỉnh các cái tỷ lệ hay là sát thương hay là thậm chí những cái như hiệu quả nạp sao cho nó phù hợp với cái đội hình cũng như là phù hợp với cái lối chơi của anh em. Và hy vọng là cái video này thì sẽ giúp ích cho anh em trong quá trình là build nhân vật. Cảm ơn anh em đã theo dõi video, và nếu như anh em thấy video này hay và bổ ích thì hãy để lại cho mình một like. Và nếu như anh em chưa ấn đăng ký kênh của mình thì hãy ấn vào nút đăng ký cũng như là ấn vào nút chuông thông báo để theo dõi thêm nhiều video của mình nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Và nếu như anh em quan tâm về những cái video khác của nhân vật Furina thì mình cũng đã làm ở trong các video trước rồi nhé, thì anh em có thể tham khảo ở trên kênh của mình nhé. Và ok, hẹn gặp lại anh em trong các số video tiếp theo. Bye bye.